em thân mến, âm nhạc luôn mang đến cho chúng ta niềm vui và sự hứng khởi. Không chỉ học hát hay nghe nhạc, chúng ta còn có thể cùng nhau tham gia các hoạt động âm nhạc như biểu diễn, vận động, chơi trò chơi âm nhạc. Những hoạt động ấy giúp lớp học thêm sôi nổi và gắn kết bạn bè hơn. Bây giờ, cô trò mình sẽ cùng tìm hiểu và tham gia nội dung tổ chức hoạt động âm nhạc nhé!
Bài hát học sinh lớp 1 vui ca, nhạc và lời Hoàng Long. Tạm biệt trường mầm non, chúng em vào lớp 1. Từ hôm nay chúng em luôn chăm ngoan học tốt. Em thầy cô khen, cha mẹ vui lòng. Bạn ơi hát lên, chúng ta cùng nhau múa ca. Tạm biệt trường mầm non, chúng em vào lớp 1. Từ hôm nay chúng em luôn chăm ngoan học tốt. Em thầy cô khen, cha mẹ vui lòng. Bạn ơi hát lên, chúng ta cùng nhau múa ca. Tạm biệt trường mầm non, chúng em vào lớp 1. Từ hôm nay chúng em luôn chăm ngoan học tốt. Em thầy cô khen, cha mẹ vui lòng. Bạn ơi hát lên, chúng ta cùng nhau múa ca. Các em thân mến, mỗi sáng thứ hai khi làm lễ chào cờ và hát quốc ca, chúng ta cần đứng ngay ngắn, mắt hướng lên quốc kỳ, hát bằng tất cả tình cảm và sự tự hào của mình. Quốc ca là bài hát thiêng liêng, thể hiện tình yêu Tổ quốc và lòng biết ơn đối với những thế hệ cha anh đã hy sinh để đất nước được hòa bình, hạnh phúc như hôm nay. Vì vậy, khi hát quốc ca, các em hãy hát to, rõ ràng, trang nghiêm và bằng cả tấm lòng yêu nước của mình nhé.